Đỉnh lưu trên chuyến tàu, cậu bé nổi giận ném 100.000 muốn đổi chỗ với tôi. Bạn cùng phòng khuyên tôi không thể vì tiền mà đến cả lòng tự trọng cũng bỏ đi được. Sau đó mẹ tôi bị bệnh. Tôi buộc phải chạy vạy khắp nơi để kiếm tiền. Bạn cùng phòng lại cười nhạo tôi trên chiếc xe sang, rằng tôi chẳng có nổi 100.000. Người nghèo sống làm gì? Hay là chết sớm cho xong? Ngoài ra, anh ta còn đăng video quay lén trên tàu cao tốc lên mạng, làm tôi bị fan của cậu bé kia tấn công trên mạng. Không như không kiếm được đồng nào. Mẹ tôi qua đời trong cơn đau đớn, còn tôi thì bị fan cuồng của cậu bé kia chém chết bằng dao. Khi mở mắt ra, tôi không ngờ mình đã trở về ngày đổi chỗ ngồi ấy. Nhìn tôi vẫn đang ngơ ngác. Người đàn ông trước mặt bắt đầu giục tôi. Đứng ngẩn ra đó làm gì? Có đổi hay không? Phía sau anh ta đứng một chàng trai trẻ tuổi. Trông có vẻ không lớn lắm. Nhìn khung cảnh quen thuộc trước mắt. Tôi chợt nhận ra mình đã tái sinh. Tôi lập tức rút điện thoại ra hỏi, WeChat hay Alipay? Alipay đi. Nói xong, anh ta chuẩn bị rút điện thoại ra chuyển khoản. Bạn cùng phòng Như Yên Đại Đế liền chạy tới ngăn tôi lại. Ê Vương Tiểu Mộng, cậu đang làm gì vậy? Loại tiền bẩn thỉu này mà cậu cũng nhận à? Cậu còn biết xấu hổ không? Người đàn ông bị Như Yên Đại Đế chọc tức. Được, coi như các người có gan. Tôi không tin, 100.000 mà mua không được cái ghế vài trăm tệ. Nói xong, anh ta kéo chàng trai phía sau, định bước tới chỗ ngồi bên cạnh tôi. Tôi vội túm lấy anh ta, nói. Không bán nữa, vị trí này là của tôi muốn bán thì bán. Như Yên Đại Đế khỏe mạnh quá. Vương Tiểu Mộng, cậu có ý gì? Đây là chỗ ngồi thi đấu mà trường đặt cho cậu. Cậu dựa vào đâu mà bán nó? Nếu bị lãnh đạo nhà trường biết, cậu xong đời rồi. Nghe những lời này, tôi suýt nữa bật cười vì tức. Tôi lạnh lùng trả lời anh ta. Bạn cũng nói đây là vị trí mà trường dành cho tôi. Trường muốn tôi, người đứng đầu, được nghỉ ngơi tốt nhất để mang vinh quang về cho trường. Nhưng tôi thấy ngồi hạng 2 cũng ổn. Vì vậy, chỗ này tôi muốn bán thì bán. Anh nghĩ mình là cái thá gì mà quản được à? Ông đây là hạng 2 vĩnh viễn à? Như Yên Đại Đế bị tôi đập cho câm nín, không nói được câu nào. Tôi cũng chẳng buồn để ý đến anh ta nữa. Cầm thẳng điện thoại lên để quản lý của cậu bé kia quét mã. Nhưng quản lý lúc trước vẫn còn bực mình, nên bắt đầu tỏ vẻ kiêu ngạo. Cậu muốn bán, tôi còn không muốn mua nữa đấy. Như Yên Đại Đế nghe xong lại châm biếm tôi. Vương Tiểu Mộng, dùng một câu để miêu tả cậu nhé. Là người mặt không biết đi đâu. Tôi lập tức phản đòn. Liên quan gì đến anh? Nếu anh rảnh thế, thì kiếm một nhà máy đi, kiếm thêm tiền. Tự mua vé hạng thương gia mà ngồi. Đừng có mặt dày ngồi đây làm trò cười. Lần này Như Yên Đại Đế hoàn toàn hết lời. Tức giận bỏ đi luôn. Tôi nói với Tiểu Sinh, trong bao nhiêu người, các cậu chỉ muốn mua chỗ ngồi của tôi. Chắc chắn là vì chỗ của tôi tốt nhất rồi. Đây là chỗ trong cùng, ít bị chụp ảnh nhất. Nói xong, tôi lại nhìn về phía quản lý. Anh ơi, anh quét mã xong em sẽ đi ngay. Cứ tiếp tục làm loạn kiểu này, thế nào cũng có người đến xem náo nhiệt. Nếu họ nhận ra các cậu thì phiền lắm. Tiểu Sinh nghe xong gật đầu. Quản lý cũng chỉ biết thỏa hiệp. Thôi được rồi, nhìn số tiền 100.000 đã vào tài khoản. Tôi không kìm được mà bật khóc. Mẹ ơi, đời này con nhất định sẽ để mẹ sống sót. Xuống xe, tôi vừa bước tới điểm tập trung, liền bị cán bộ đoàn chất vấn ngay lập tức. Nghe nói em bán chỗ ngồi hạng thương gia mà trường đặt cho em. Còn bán tận 100.000 tế. Dạ, em bán rồi. Nhìn Như Yên Đại Đế đứng bên cạnh đầy đắc ý. Tôi cảm thấy có chút không ổn. Cán bộ đoàn này từ lâu đã cấu kết cùng Như Yên Đại Đế. Vì vậy rất thiên vị Như Yên Đại Đế. Quả nhiên, cán bộ đoàn bắt đầu gây khó dễ cho tôi. Đã bán rồi thì thôi, cũng chẳng còn cách nào khác. Ban đầu trường tốt bụng mới đặt vé cho em. Không ngờ em lại không có lòng như vậy. Thôi được, chuyển tiền đó cho thầy. Chuyện này thầy cũng không truy cứu nữa. Tôi đoán trước ông ta sẽ gây khó dễ cho mình. Nhưng không ngờ ông ta lại trực tiếp đòi cướp trắng. Hơn nữa, với tính tham lam của ông ta, chắc chắn số tiền này sẽ không về tay trường, mà sẽ bị ông ta nuốt riêng. Lúc này, các bạn học khác đều đứng xa xa. Tôi cố tình hét lớn, thầy Lý,
Thầy dựa vào đâu mà bảo em chuyển tiền cho thầy? Trường đặt vé cho em có ngồi hay không cũng chẳng liên quan gì chứ. Huống hồ em chỉ đổi chỗ ngồi với người khác. Cho dù em không đi chuyến tàu này cũng chẳng sao cả. Cán bộ đoàn bị tôi chọc tức điên lên, cũng bắt đầu hét lớn, em có ý gì? Cậu định tự nuốt riêng số tiền này phải không? Thầy nói cho cậu biết, nếu cậu dám nuốt riêng, thầy sẽ xử lý cậu ngay lập tức. Sắp đến giải thưởng Apple rồi. Thầy khuyên cậu nên suy nghĩ kỹ lại đi. Lúc này đã có không ít bạn học tụ tập lại. Tôi tiếp tục hét lớn, được rồi. Vậy thầy muốn tôi chuyển tiền cho thầy, rồi thầy chuyển lại cho trường đúng không? Như vậy quá phiền phức. Thầy đưa tôi tài khoản của trường, tôi sẽ chuyển thẳng luôn. Cán bộ đoàn cười lạnh, cậu sợ gì chứ? Chẳng lẽ thầy còn tham ông à? À, cậu đừng nói. Đúng, cậu thật sự đừng nói. Lời nói của tôi khiến đám đông xung quanh bật cười. Hiện trường trở nên vui vẻ hẳn. Cán bộ đoàn mắng lớn, nghe cái gì mà nghe? Có liên quan gì đến các người đâu? Một lũ chẳng chịu học hành tử tế, chỉ biết tám chuyện linh tinh. Nói xong, cán bộ đoàn lại trừng mắt nhìn tôi. Được, vậy cậu chuyển thẳng vào tài khoản trường đi. Như Yên Đại Đế cũng phụ họa, nhanh lên. Coi cậu còn có lý do gì nữa. Tuy nhiên, khi tôi quét mã chuyển khoản xong, cán bộ đoàn và Như Yên Đại Đế nhìn dòng chữ chuyển khoản không thành công, mà đứng hình tại chỗ. Xin lỗi nhé. Các người cũng biết tôi nghèo lắm mà. Trong thẻ ngân hàng của tôi chẳng có mấy giao dịch. Hạn mức chuyển khoản rất thấp. Như Yên Đại Đế lập tức phản bác. Người ta rõ ràng đã quét Alipay của cậu. Alipay không an toàn chút nào. Tất nhiên tôi phải nhanh chóng chuyển vào thẻ ngân hàng rồi. Cán bộ đoàn tức đến run cả người. Giỏi lắm, Vương Tiểu Mộng, giỏi thật đấy. Nhìn thấy cán bộ đoàn bị dạy cho một bài học, tiếng cười của bạn Lưu Cương ngày càng lớn. Như Yên Đại Đế định gọi cán bộ đoàn để tiếp tục xử lý tôi, nhưng phát hiện ra cán bộ đoàn đã quay người bỏ chạy mất. Anh ta chỉ có thể buông lời đe dọa, cậu cứ đợi đấy. Rồi cũng đuổi theo cán bộ đoàn mà chạy. Khi đến khách sạn, lãnh đạo trường dẫn đầu, hiệu trưởng Thẩm liền hào hứng tiến tới hỏi tôi, Vương Tiểu Mộng, chuẩn bị thế nào rồi? Lần này có tự tin không? Lần này Bắc Hoa cũng đến rồi. Cậu nhất định phải giúp trường mình giành được chút thể diện đấy. Bắc Hoa là trường đại học cùng cấp với chúng tôi. Nhưng trong vài năm gần đây, họ luôn vượt mặt chúng tôi trong các cuộc thi lớn. Trước đây, khi tôi đang trả lời câu hỏi rất tốt, đột nhiên có một tờ giấy vo tròn lăn đến chân tôi. Giám thị nhặt lên và cho rằng tôi gian lận, liền trực tiếp đuổi tôi ra khỏi phòng thi. Ban đầu, tôi nghĩ bên Bắc Hoa cố tình chơi xấu tôi, nên đã đi gây sự với họ vài lần. Nhưng sau đó mới biết, người hãm hại tôi lại chính là Như Yên Đại Đế. Nghĩ đến đây, tôi liền lộ ra vẻ khó xử trước mặt hiệu trưởng Thẩm. Ông ấy lập tức nhận ra điều bất thường, liền vội hỏi, sao vậy? Có khó khăn gì à? Cậu cứ nói ra, thầy sẽ cố gắng giúp cậu giải quyết. Cán bộ đoàn đứng bên cạnh chợt hiểu ý tôi, dùng ánh mắt cảnh cáo tôi đừng nói bậy. Vì vậy, tôi giả vờ như bị dọa sợ, lắc đầu với hiệu trưởng Thẩm. Hiệu trưởng Thẩm nhận ra trong lòng tôi có chuyện. Cứ nói đi, rốt cuộc là chuyện gì? Đừng sợ, cứ nói hết ra. Trên tàu cao tốc có người muốn mua chỗ ngồi của tôi. Tôi thấy anh ta, thì tôi đã bán cho anh ta rồi. Nhưng cán bộ đoàn nghe Như Yên Đại Đế nói, lại nhất quyết bắt tôi chuyển tiền cho thầy ấy. Nhà tôi điều kiện không tốt, một lúc không thể trả được. Tôi cũng biết số tiền này nên trả lại cho trường. Hay là lát nữa tôi ra ngân hàng nâng hạn mức. Tối nay sẽ chuyển tiền qua. Nói xong, tôi khóc như đang gặp khó khăn. Nhưng tôi còn mấy bộ đề thi chưa làm. Dù sao cũng không sao, thưa hiệu trưởng. Cùng lắm thì thức khuya một chút là được. Nghe xong, hiệu trưởng Thẩm hoảng hốt. Sáng mai đã phải thi đấu rồi. Thức khuya gì chứ? Nếu không nghỉ ngơi tốt, ảnh hưởng đến phát huy thì sao? Nghe tôi, tối nay ôn tập. Ôn xong thì đi ngủ sớm. Sau đó, ông quay sang nhìn cán bộ đoàn với vẻ không kiên nhẫn. Chút tiền này mà thầy còn tính toán với học sinh à?
Trường mua chỗ ngồi cho cậu ta. Chỗ ngồi đó là của cậu ta. Cậu ta muốn xử lý thế nào thì xử lý. Thầy xem, thầy để học sinh chịu áp lực tâm lý lớn như vậy. Cán bộ đoàn giải thích. Đó đâu phải là chút tiền, đó là... Hiệu trưởng Thẩm lập tức cắt ngang lời anh ta. Mua một chỗ ngồi có bao nhiêu tiền? Số tiền này thuộc về Vương Tiểu Mộng, tôi nói đấy. Nói xong câu này, hiệu trưởng Thẩm quay đầu bước thẳng vào khách sạn. Rồi tôi cười với cán bộ đoàn. Thầy Lý, hiệu trưởng Thẩm ép tôi nhận Yên Đại Đế và cán bộ đoàn tức điên lên. Tôi cũng nghênh ngang trở về phòng. Đến ngày hôm sau, tôi tự tin bước vào phòng thi, vừa hay đụng phải Như Yên Đại Đế. Cô ta khinh miệt cười với tôi. Dường như anh ta đã nắm chắc phần thắng trong tay rồi. Nhìn dáng vẻ đó của anh ta, chắc chắn sẽ lại tìm cách hãm hại tôi như lần trước. Tuy nhiên, khi mới chỉ trôi qua nửa thời gian làm bài, tôi đã đứng dậy. Thầy ơi, em có thể nộp bài được không? Toàn bộ lớp học đều không tin nổi mà nhìn về phía tôi. Giám thị hỏi tôi. Làm xong rồi à? Tôi gật đầu. Anh ta đầy nghi ngờ. Tôi biết đề thi lần này khó, nhưng cũng không thể dễ dàng bỏ cuộc thế này. Nói xong, anh ta tiến tới, kiểm tra bài thi của tôi. Nhưng sau khi nhìn thấy bài thi của tôi, anh ta hoàn toàn choáng váng. À, thật sự đã làm xong rồi. Nếu đã xong thì nộp đi. Thăng thầy nhiều. Lúc này, Như Yên Đại Đế sửng sốt nhìn tôi, không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Rồi tôi mỉm cười với anh ta. Sau đó, tôi báo cáo với giám thị. Thầy ơi, dưới tờ giấy thi của bạn kia hình như còn một tờ giấy khác nữa. Ha ha ha, cười lớn tiếng vì chiến thắng.